Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau màn combat cực cháy giữa Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ thì hai phe chính đạo và ma đạo cũng chạm mặt nhau. Chớ trêu thay, Hắc Thủy Huyền Xà cũng đuổi đến. Khoảnh khắc thiên đế bảo cố mở ra, Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ đã vô tình tiến vào bên trong bảo cố cho con thủy quái hung ác. Thành môn đóng sầm lại, vào cái tích tắc cuối cùng, Tiểu Hôi cũng đã theo chủ nhân phóng vào bên trong bảo cố. Lúc này, ở đằng trước thạch môn, Hắc Thủy Huyền Xà vẫn cuồng nộ, không ngừng liều mạng đập vào bức tường đá. Đám người chính đạo trên không trung vốn còn muốn lên xuống dưới xem có thể cứu viện bọn Lục Tuyết Kỳ không, nhưng vừa rồi tiếp cận sự công kích của Hắc Thủy Huyền Xà đã mấy lần xém bị con thú khổng lồ kia đả thương. Sau mấy lần liên tiếp ngộ hiểm, pháp tướng hướng về phía mọi người ra dấu thoái lui ra xa. Đang lúc mọi người tư lự, giữa đất trời tựa hồ chỉ còn lại tiếng gầm rú điên cuồng của Hắc Thủy Huyền Xà. Cũng ngay lúc đó, đột nhiên bầu trời trở nên u ám. Ngay sau khi nhìn lên không trung, bọn họ liền há hốc miệng trợn trừng mắt. Chỉ thấy trên 9 tầng trời đột nhiên từ từ xuất hiện một cụm mây sắc thái vàng cam. Sau đó, nơi chân trời phảng phất truyền đến một tiếng kêu lảnh lót như tiếng phượng. Hắc Thủy Huyền Xà nãy giờ đang hãm nhập trong cuồng điên, đột nhiên chừng ngừng động tác, cái đầu khổng lồ ngẩng lên nhìn. Khi thấy con vật màu vàng cam kia, nó liền lập tức ra vẻ phẫn nộ, há miệng để lộ răng nanh rồi hướng về phía cụm mây gầm thét. Nháy mắt sau, tất cả mọi người đều nhìn rõ, đó không ngờ là một con chim lông màu vàng cam cực kỳ to lớn. Nó xoại cánh bay giữa trời, thoạt nhìn không có chút sợ sệt, còn Hắc Thủy Huyền Xà đang nằm trên tàng cây, trái lại còn có ý muốn tấn công đối phương. Còn Hắc Thủy Huyền Xà đối với con kỳ điều này không ngờ cũng thu lại thái độ ngang tàng, nó vụt dựng người dậy, đầu khè khè, sẵn sàng nghênh chiến. Chứng kiến một màn này, pháp tướng bất ngờ thốt lên, kia chính là Cửu Thiên Linh Điểu trong truyền thuyết, không ngờ nó cũng xuất hiện ở đây. Chuyển cảnh đến bên trong thiên đế bảo cố, Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ sau khi tiến vào trong thì bị lực phản chấn cực mạnh dẫn đến cả hai đều ngất đi. Có điều, trước lúc ấy, cả hai vẫn nắm tay nhau cho nên hiện tại đều nằm chung một chỗ. Không lâu sau, bên người Quỷ Lệ, tiếng Tiểu Hôi khe khẽ vang lên, tựa hồ như ở trong nơi tối tăm này, ngay cả tiếng kêu của nó cũng không dám vang lớn. Sau một hồi, Quỷ Lệ như nghe được tiếng kêu của Tiểu Hôi. Hắn xoay đầu qua, quả nhiên qua làn ánh sáng yếu ớt, lập tức nhìn thấy con khỉ nhỏ đang ngồi xổm bên mình. Hắn mỉm cười rồi khẽ cắn răng lại theo tiềm thức, muốn nhịn đau để ngồi dậy trước đã, nhìn cho rõ tình huống xung quanh rồi nói sau. Nào ngờ, khi Quỷ Lệ trở mình ngồi dậy, lại suôn sẻ vô cùng, hắn ngược lại thấy kinh ngạc. Trong bóng tối, một đạo ánh sáng không ngừng biến đổi màu sắc mờ mờ chiếu lên thân thể hắn. Toàn bộ thương tích trong thân thể Quỷ Lệ vừa rồi bị Hắc Thủy Huyền Xà đánh cho một đòn rất nặng, không biết vì sao lại đột nhiên khỏi hẳn một cách khó hiểu. Hắn cau cau đôi mày, trong lòng lấy làm lạ lùng, nhưng nhất thời cũng không nghĩ ra được nguyên nhân. Nhưng thân vừa cử động, bất chợt lại bất động, thân thể tự hồ như bỗng cứng hẳn ra. Không biết từ bao giờ, nơi tay hắn nắm chặt lấy một bàn tay mềm mại khác, Quỷ Lệ run lên rồi chậm chậm nhìn sang bên cạnh. Trong đàn ánh sáng mờ mờ soi lên gương mặt đẹp đẽ lạnh lùng ấy, đôi mắt Lục Tuyết Kỳ nhắm nghiền lại, sắc mặt hơi tái tái, ở khóe miệng tựa như còn vương vết máu nhạt. Đột nhiên, một tiếng động lớn vang lên, bùng nổ ở trong khoảng không đêm tối, lập tức đất động núi lay, mang theo tiếng kêu như phượng hót cùng tiếng gầm rú cuồng nộ từ nơi xa. Do sức chấn động đó, thân mình Lục Tuyết Kỳ cũng bị lay động theo, nàng như là đột nhiên giật mình tỉnh dậy, khẽ kêu nhỏ một tiếng, theo thân hình siêu vẹo mở choàng mắt ra. Đập vào mắt trước tiên là một màu đen tối, kế đó là một gương mặt hết sức quen thuộc. Lục Tuyết Kỳ trầm trọng ngồi dậy, ánh mắt nàng nhìn về Quỷ Lệ, nam nhân trước mặt cũng không tránh đi, cùng một lúc nhìn lấy nàng. Một giây sau, ánh mắt bọn họ đều nhìn xuống, đôi bàn tay đó vẫn còn tự nhiên nắm chặt lấy nhau. Lục Tuyết Kỳ im lặng không nói lời nào, thân mình cũng chẳng chút động đậy. Ở bên cạnh, Quỷ Lệ mím môi một cái, sau đó từ từ nới lỏng tay ra rồi rút về. Lục Tuyết Kỳ có chút mất mát, nhìn cánh tay ấy rút lui vào trong bóng tối. Chỉ một phút giây trước, bàn tay đó vẫn còn mang đến một hơi ấm dịu dịu. Trong ánh mắt nàng bỗng thoát hiện nỗi đau sầu buồn bã. Tuy nhiên, nó rất nhanh cũng tan biến mất, thay vào đó là vẻ lạnh lùng vốn có. Tĩnh mịch qua đi, Lục Tuyết Kỳ đứng dậy, đồng thời đôi hơi cau mày lại. Thoạt nhìn, nàng cũng tựa hồ cảm thấy bất ngờ trước thương thế đột nhiên khỏi hẳn ngoài dự liệu. Sau một khắc, hướng ánh mắt nhìn xung quanh, nàng quay qua phía Quỷ Lệ nhỏ giọng hỏi, đây là nơi nào? Quỷ Lệ cũng đứng lên từ từ đáp, ta cũng không rõ, nhưng ta nhớ rằng chúng ta bên lọt vào thiên đế bảo khố. Lục Tuyết Kỳ im lặng một lát rồi lên tiếng hỏi, là ngươi cứu ta ư? Quỷ Lệ nhìn nàng một cái rồi hướng ánh mắt về phía xa xăm nói, không phải, là do cô mạng lớn vào trước lúc thành môn đóng lại đã bay vào đây. Thấy nàng không đáp, Quỷ Lệ xoay đầu qua nơi khác, bắt đầu bước về hướng đạo ánh sáng phía trước, đồng thời mở miệng nói rằng, cô không nợ ta gì cả, nếu như cô muốn lấy mạng ta, cứ ra tay không cần do dự. Đến đây thì cũng hết tập 35 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.